con vật gần gũi và sống tình cảm với con người. Giống mèo là loài có khả năng sinh sản tương đối cao, một năm để từ 2 đến 3 lứa mèo con ra đời. Mèo con sinh ra chỉ nặng khoảng 100 gram và dễ dàng nằm gọn. Con mèo. Mèo là những động vật rất dễ thương trong lòng bàn tay của bạn. Con ngựa. Ngựa là con vật thông minh, có thể đứng dậy và đi lại chỉ sau vài giờ. Cỏ bắt đầu phát triển mạnh, nguồn thức ăn dồi dào. Đây cũng là thời điểm thích hợp để ra đời những con ngựa con. Ngựa con mới sinh ra minh, khôn ngoan. Những con ngựa nuôi từ 3 năm tuổi có thể bắt đầu sinh sản. Mùa xuân, khi cây con bò. Bò là loài động vật ăn cỏ, động vật nhai lại, loài gia súc của con người nuôi. Ui. Kiếm thức ăn. Trên vịt có màng này giúp chúng bơi dễ dàng. Con gà. Gà là loài gia cầm cung cấp thịt phổ biến. Ở loài gà có sự khác nhau rõ rệt giữa gà trống và gà mái. Gà trống thường cất nước kích thước nhỏ. Vịt có thể bơi, đi lại trên mặt đất, bay hay thậm chí là lặn dưới nước để tìm tiếng gáy vào buổi sáng hoặc các thời gian cố định trong ngày. Có mào to, có bộ lông óng mượt, màu sắc sặc sỡ. Còn gà mái thường cục tác ầm ĩ sau khi đẻ trứng và khi gọi gà con.